Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nếu bạn thấy bức ảnh này bình thường, xin vui lòng thoát khỏi video ngay lập tức. Nếu trong bức ảnh này, bạn không phải là người trong đó, vậy thì hãy tiếp tục. Nội dung dưới đây rất quan trọng đối với bạn. Đúng vậy, tôi muốn nói rằng thế giới có một loài sinh vật chưa được biết có thể chúng đang ẩn nấp giữa chúng ta. Vài tháng trước, vào một đêm khuya khi lướt web, bên góc trái màn hình bỗng nhiên xuất hiện một email. Là bức ảnh và văn bản như đã đề cập ở trên. Dưới đây có hai lựa chọn, lần lượt là tiếp tục và thoát. Lúc đó, tôi nhìn vào bức ảnh đen trắng kỳ quái trên màn hình. Cảm thấy một cơn khó chịu dâng lên trong lòng. Tôi quyết đoán nhấn tiếp tục. Màn hình lại hiện lên hai bức ảnh. Một là bức ảnh của một người đàn ông trung niên đang mỉm cười. Bức ảnh còn lại là một cậu bé nhỏ với nụ cười trên môi. Chỉ là biểu cảm của cậu bé này rất cứng nhắc. Các đường nét trên mặt như thể bị ghép lại với nhau. Biểu cảm của người bình thường sao lại có thể cứng ngắc như vậy? Cậu bé này thật kỳ quái. Vì vậy tôi không do dự mà chọn bức ảnh của cậu bé. Ngay sau đó, màn hình lại hiện ra hai bức ảnh. Một là ảnh tự chụp của một người đàn ông có mặt dài, còn bức ảnh kia là của một người đàn ông trung niên. Sau khi nhìn kỹ một lúc, tôi quyết định chọn người đàn ông có mặt dài. Tất cả những người này đều có một đặc điểm chung, đó là đôi mắt vô hồn, ánh mắt trống rỗng, miệng cũng không tự nhiên. Nói tóm lại, là không ai có thể nhìn rõ như vậy. Với những bức ảnh ở vòng trước, tôi đã đưa ra kết luận như vậy. Sau đó là vài vòng chọn ảnh tiếp theo, tôi không hề sai sót, tất cả đều chọn đúng. Cho đến khi bức ảnh cuối cùng xuất hiện. Lúc đó tôi mới nhận ra chuyện có thể không đơn giản như vậy. Trên màn hình là hai bức ảnh. Một là bức ảnh của một người phụ nữ với sắc thái bình thường, còn bức kia lại là của người hàng xóm đối diện, ông Vương. Trong bức ảnh, ông Vương mở to mắt, ánh mắt trống rỗng, miệng nở một nụ cười kỳ quái. Lúc đó tôi thật sự rất tức giận, vì tôi nghĩ trò chơi này không chỉ xâm phạm quyền hình ảnh của người khác, mà còn chế giễu người khác. Tôi vừa lên án trò chơi này, vừa nhấn vào bức ảnh của ông Vương. Ngay lập tức, hai lựa chọn hiện lên. Xin hỏi, bạn vẫn sống chứ? Lựa chọn là có hay không? Tôi chọn có. Màn hình đột nhiên bị giật, khi tôi nghi ngờ liệu máy tính có bị nhiễm virus hay không. Đúng lúc tôi nghi ngờ máy tính có bị virus xâm nhập hay không, màn hình hiển thị vài dòng chữ đỏ máu. Chúc mừng bạn đã vượt qua bài kiểm tra. Chúng tôi sẽ đến đón bạn trong vòng 1 tuần. Xin đừng nói gì bây giờ. Đừng mở cửa. Đừng nghe điện thoại. Đừng để họ biết rằng bạn đã phát hiện ra sự lạ của họ. Nếu sau 1 tuần, bạn không nhận được bất kỳ email nào từ chúng tôi, vậy thì hãy chạy đi đến một nơi không có người. Chúc bạn may mắn. Ban đầu tôi thật sự nghĩ đây chỉ là một trò đùa của người nhàn rỗi, nhưng ngay khi vừa tắt máy tính, ngoài cửa bỗng nghe thấy tiếng gõ cửa. Tôi đứng dậy, định hỏi ai đó, nhưng lại nhớ đến những dòng chữ trên màn hình máy tính. Trong lòng tôi vẫn chần chừ một chút. Vì vậy, tôi đi chân trần ra ngoài, nhìn qua mắt mèo trên cửa để xem bên ngoài. Người gõ cửa là ông Vương, hàng xóm đối diện. Nhưng tôi càng nhìn càng thấy không đúng. Biểu cảm của ông Vương không giống như bình thường. Ánh mắt trống rỗng, miệng nở một nụ cười kỳ quái. Tôi thật sự bị dọa sợ. Cả người tôi lập tức đứng yên tại chỗ. Ông Vương ngoài cửa dường như nhận ra điều gì đó. Ông ta đưa mắt sát vào mắt mèo. Tiếng gõ cửa của ông ta càng lúc càng mạnh, thậm chí chuyển thành tiếng đập cửa. Mở cửa, mở cửa. Giọng của ông Vương rất khàn, âm thanh hoàn toàn khác với bình thường. Ngay khi tôi không biết phải làm sao, bỗng dưng tôi nghe thấy tiếng của bà Triệu, hàng xóm bên cạnh. Ông làm gì vậy, ông Vương? Giữa đêm khuya sao lại gõ cửa nhà người ta như vậy? Cháu trai của tôi bị ông làm thức giấc rồi kìa. Tiếng khóc trẻ con vang lên. Trong mắt mèo, ông Vương quay đầu lại theo tiếng miệng khóc, nhếch lên một nụ cười kỳ quái. Hướng về bà Triệu đang đi tới, cười và nói, tôi có chuyện cần tìm ông ấy. Ôi, sao ông lại cười đáng sợ vậy? Đừng gõ cửa nữa, ông ấy đã ngủ rồi. Ông ấy ngủ rồi. Ngày mai hãy tìm ông ấy nếu có chuyện gì. Giữa đêm khuya làm ồn như vậy thật không tốt cho hàng xóm. Bà Triệu nói xong rồi vội vã rời đi. Trong mắt mèo, ông Vương nhìn theo bóng lưng bà Triệu, vẻ mặt có chút suy nghĩ. Ngay sau đó, ông ta quay lại, dùng đôi mắt mở to áp sát vào mắt mèo. Tôi bị dọa đến mức phải lùi lại vài bước rồi lại ghé vào cửa. Mắt mèo không còn thấy bóng dáng của ông Vương nữa. Thực lòng mà nói, lúc đó tôi đã bắt đầu tin vào những dòng chữ đó. Vì vậy tôi lập tức mở lại máy tính, nhưng phần mềm kiểm tra như thể đã biến mất khỏi thế giới này. Không còn thấy đâu nữa. Dù hơi sợ hãi, nhưng tôi không thể vì những chuyện kỳ quái này mà không ra ngoài. Vì vậy ngày hôm sau tôi vội vàng rửa mặt. Rồi ra ngoài bắt xe buýt để đi làm. Nhưng không ngờ khi vừa mở cửa, lại thấy ông Vương đứng thẳng, không biểu cảm, dùng ánh mắt trống rỗng nhìn tôi. Cuối cùng cũng đợi được cậu rồi. Ông Vương,
Ông tìm tôi có chuyện gì? Ông thật sự không biết sao? Ông Vương nghiêng đầu một chút. Hai mắt ông Vương chuyển động kỳ lạ từ trái sang phải. Thật sự tôi không biết. Ông Vương, ông mau nói đi, tôi sắp trễ giờ làm rồi. Ông Vương có vẻ đang suy nghĩ, không nói gì thêm. Tôi không dám dừng lại lâu, vội vã rời đi. Đến tiệm ăn sáng gần công ty, tôi quen thuộc ngồi vào chỗ cũ. Vị trí quen thuộc, gọi một bát đậu nành và một tay tôi nhấm nháp bát đậu nành còn lại. Ánh mắt tôi lại hướng về phía bà lão không xa. Thấy bà cụ đang cúi xuống và đang với tay vào thùng rác bên lề đường, lấy những chai nhựa có thể tái chế. Thực ra đây vốn là chuyện bình thường, nhưng bà cụ lại lặp đi lặp lại hành động này, kéo dài gần 15 phút, giống như một video được phát lại không ngừng. Hành động của bà cụ không thay đổi một chút nào. Bà cụ khiến tôi cảm thấy rất kỳ lạ. Tôi cứ cảm giác như bà ấy là một cỗ máy. Nếu như những chuyện xảy ra đến giờ chỉ là kỳ quái, thì những chuyện xảy ra sau đây đã hoàn toàn thay đổi cách tôi nhìn nhận thế giới. Tối hôm đó, khi tôi trở về nhà, bất ngờ nhận được một email kỳ lạ. Email chỉ có một đường link. Bên trong email không có gì cả, chỉ có một liên kết. Khi tôi click vào liên kết đó, bên trong là một bài đăng rất cũ. Thời gian bắt đầu từ ngày 13 tháng 1 năm 2004. Nội dung trong bài rất hỗn loạn. Ngày 20 tháng 1 năm 2004, hôm nay tôi phát hiện ra sự tồn tại của họ. Thế giới này rất phức tạp vượt xa những gì bạn và tôi tưởng tượng. Họ thích lén lút quan sát hành xáo của con người, và sau khi nắm rõ hoàn toàn, họ sẽ thử thay thế người đó. Trên đây chỉ là suy đoán của cá nhân tôi. Ngày 1 tháng 2 năm 2004, qua quan sát của tôi có vẻ đã tìm ra một người trong số họ. Trước khi bị phát hiện, họ sẽ không hành động trước. Nếu bạn đã bị phát hiện, hãy ở yên trong nhà và khóa chặt cửa sổ. Khi cần thiết, hãy dùng vũ khí gần nhất để tự vệ. Ngày 10 tháng 6 năm 2004, tôi phát hiện có một người trong số họ gần tôi. Hành xáo của anh ta rất kỳ lạ, giống như một cỗ máy vụng về. Ngày 10 tháng 3 năm 2005, tôi đã hiểu nhiều điều. Có thể chia sẻ một số điều tôi biết. Hiện tại, tôi không thể xác định họ từ đâu đến, nhưng cách phân biệt họ rất đơn giản. Hành động và ngôn ngữ của họ không giống người bình thường, trông rất kỳ quái. Họ sẽ sử dụng phương pháp đặc biệt để lột da người, rồi chui vào và khâu lại. Vì vậy, lưng của họ luôn có một đường chỉ đen. Nếu gặp phải những người kỳ quái này trên đường, hãy tránh xa họ. Ngày 13 tháng 4 năm 2005, theo nguồn tin nội bộ, có vẻ như họ đã xuất hiện thế hệ thứ hai. Ngôn ngữ của họ và hành động của họ đã gần như giống con người. Chỉ có đôi lúc biểu cảm của họ hơi cứng nhắc. Có lẽ trong chúng ta đã có không ít người là họ. Ngày 10 tháng 12 năm 2005, tôi đã xâm nhập vào một tổ chức có tên là Trung tâm Chứa. Mục đích của tổ chức này là nghiên cứu và chứa chấp họ từ bên ngoài. Trong đó có các hồ sơ về những người họ đã biết. Hiện tại, những gì chúng tôi biết, họ là một loài có khả năng thích nghi rất nhanh. Chỉ cần tiêu diệt cơ thể vật chủ của họ, có thể tiêu diệt được họ. Tuy nhiên, việc tiêu diệt cơ thể vật chủ cũng sẽ giết chết cả vật chủ. Chúng tôi đang nghiên cứu một phương pháp có thể tiêu diệt họ mà không làm tổn thương vật chủ. Ngày 10 tháng 1 năm 2006, thông báo đã bị xóa. Ngày 9 tháng 2 năm 2006, thông báo đã bị xóa. Ngày 7 tháng 5 năm 2006, thông báo đã bị xóa. Ngày 7 tháng 1 năm 2009, thế hệ thứ 3 của họ đã ra đời. Đặc điểm của họ hiện chưa rõ. Họ đã gần như giống hoàn toàn con người. Ngày 19 tháng 10 năm 2009, họ đã thực hiện xâm nhập quy mô lớn vào loài người. Trại giam đã bị chiếm đóng, hãy chạy đi. Ngày 26 tháng 1 năm 2010, họ đang ở ngoài cửa. Nếu ai đó có thể thấy thông báo này, liệu có ai còn là con người thật sự không? Dù sao đi nữa, chúc bạn may mắn. Ngày 20 tháng 10 năm 2024, tôi vẫn ổn và còn sống. Nếu cần liên lạc với tôi, hãy liên lạc với tôi nếu bạn thấy bài đăng này. Bài đăng kỳ lạ này đi kèm với một số điện thoại. Đây là tất cả những gì tôi biết. Sau vài tháng suy nghĩ, tôi quyết định gọi số điện thoại này. Ngay sau khi gọi, tôi nhận được một bưu kiện. Trong đó là một cuốn nhật ký kỳ lạ. Bên trong là một cuốn nhật ký rất kỳ lạ, với những ghi chép vô cùng kỳ dị. Dưới đây là nội dung trong nhật ký. Bên trong ghi lại những điều rất kỳ lạ. Dưới đây là toàn bộ nội dung ghi trong nhật ký. Các bạn có nhận thấy không? Trong những năm gần đây, số lượng người mắc bệnh tâm thần tăng lên rất nhiều. Nhưng những người này, liệu tất cả họ đều bị bệnh tâm thần sao? Tôi là một bác sĩ ở bệnh viện tâm thần. Điều tôi muốn nói là, có những sự thật đáng sợ đã bị chính phủ che giấu. Tôi có một bệnh nhân, anh ta từng lén lút nói với tôi, năm 2012 thực sự đã xảy ra ngày tận thế. Thế giới chúng ta đang sống hiện tại là giả.
Nhiều người đã biết, một khi bạn được chẩn đoán là bệnh tâm thần, tất cả những gì bạn nói mà không phù hợp với nhận thức thực tế sẽ bị coi là dấu hiệu của sự điên rồ. Nhưng bạn có bao giờ nghĩ rằng những gì họ nói có thể là sự thật không? Họ có thể không bị bệnh, chỉ là bị chính phủ ép buộc chẩn đoán là bệnh tâm thần, để che giấu những sự thật đáng sợ. Dưới đây là những lần nói chuyện của một bệnh nhân của tôi. Lúc đầu tôi chỉ nghĩ rằng anh ta chỉ đơn giản là bệnh tình trở nặng. Nhưng càng nghe tôi càng cảm thấy sợ. Vì tôi bắt đầu nhận ra những gì anh ta nói có thể là sự thật. Khoảng 12 năm trước, vào ngày 14 tháng 2 năm 2012, ngày lễ tình nhân, tôi về nhà trước khi kết thúc công việc. Tôi bắt đầu nấu ăn, định làm một bất ngờ cho vợ tôi. Tôi chuẩn bị một bàn đầy thức ăn. Tất cả đều là món gà công phu mà cô ấy yêu thích. Gà xé cay cuộn với cánh gà nướng, nước dùng gà. Tôi còn chuẩn bị rượu vì cô ấy rất thích uống. Tôi thật sự rất vất vả. Vừa chuẩn bị một bàn đầy món ăn, chắc chắn cần một con gà rất lớn. Một con gà tươi sống. Khi tôi mang nó về nhà, nó vẫn còn sống động. Rồi tôi bắt lấy cổ nó, mở miệng nó ra và đổ rượu trắng vào cho nó say. Bạn đã bao giờ nấu ăn chưa? Cách làm này sẽ giúp không còn mùi tanh của gà. Chắc chờ vài phút. Khi rượu lan tỏa trong cơ thể, rượu làm tê liệt não, sử dụng dao sai cách. Lúc này tuyệt đối không được hoảng loạn, vì đĩa thức ăn sẽ giữ máu lại. Nếu không máu sẽ bắn ra khắp nơi. Phải lau sàn, rất khó dọn dẹp. Cho đến khi ngừng giãy giụa, máu cũng đã chảy hết. Tôi vẫn nhớ con gà hôm đó rất to, xương cũng rất cứng. Tôi chặt mãi mới xong. Mồ hôi đầm đìa, cuối cùng đập không xong thì tôi dùng rìu. Sau đó món ăn đã xong, tôi cũng chờ anh ấy suốt một đêm. Chờ đến khi trời sáng, nhưng hôm đó anh ấy không trở về. Vậy là tôi bắt đầu ăn một mình. Con gà rất to, tôi ăn mãi mà không bao giờ hết. Khi người đàn ông kể đến đây, tôi đặc biệt liếc nhìn báo cáo bệnh án của anh ta. Bệnh nhân bị bệnh tâm thần phân liệt, đã tàn nhẫn chia cắt vợ và sử dụng. 1 tháng sau, thi thể đầy màu sắc mới được phát hiện trong tủ lạnh. Bệnh nhân rất nguy hiểm, khuyến cáo cách ly một mình và giám sát chặt chẽ, cấm tiếp xúc với các bệnh nhân khác, tăng liều thuốc hợp lý. Câu chuyện này thực ra rất dễ hiểu. Những bệnh nhân tâm thần thường xuyên tưởng tượng đối tượng họ căm ghét là một loài động vật nào đó. Lúc đó tôi nghĩ rằng tình trạng bệnh của bệnh nhân không có tiến triển, dự định tăng liều thuốc. Nhưng lúc đó bệnh nhân bỗng nhiên trở nên căng thẳng. Tiếp tục kể câu chuyện phía sau. Đây cũng là câu chuyện tôi muốn kể cho các bạn hôm nay. Một sự thật khủng khiếp có thể bị che giấu dưới lớp vỏ của sự thật và dối trá. Bạn biết không, tối hôm đó tôi đã ăn rất nhiều rượu. Khi tỉnh dậy vào sáng hôm sau, vợ tôi đã quay về. Cô ấy đã dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ, còn nấu cho tôi một nồi canh gà. Vợ tôi thực ra đã rất lâu không nấu bữa sáng cảm động. Nhưng tôi biết đây chắc chắn là mơ, nghĩ lại cũng không thể nào. Vậy nên tôi không quan tâm cô ấy, cứ để cô ấy đi qua lại trước mặt tôi. Ban đầu tôi nghĩ chắc chắn cô ấy sẽ biến mất vào ngày hôm sau. Nhưng bạn biết điều gì đã xảy ra không? 3 ngày liên tiếp, vợ tôi đã đúng giờ mang canh gà đến trước mặt tôi. Lúc đó tôi cảm thấy hơi kỳ lạ, nhưng vẫn trong giới hạn có thể chấp nhận. Triệu chứng điển hình của bệnh tâm thần phân liệt là tưởng tượng về những người hoặc sự việc không tồn tại. Nhưng câu chuyện của anh ta lúc đó khiến tôi tò mò. Vì vậy tôi quyết định sẽ tiếp tục nghe. Mọi thứ thực sự rất kỳ lạ. Vì vậy tôi bắt đầu quan sát. Kể từ ngày hôm đó, mỗi sáng 7 giờ, vợ tôi lại mang canh gà đến bàn. Dù tôi có uống hay không, cô ấy luôn kiên trì làm như vậy. Không quan trọng tôi có uống hay không, cô ấy luôn tiếp tục làm điều đó. Và canh gà đó cũng rất kỳ lạ. Mỗi lần uống đều có vị giống nhau, và hình thức cũng giống hệt nhau. Những người nấu ăn đều biết, làm sao để nấu một món ăn giống hệt, gần như là không thể. Đúng không? Dĩ nhiên, đây không phải là điều kỳ quái nhất. Sau đó, tôi thực sự không chịu nổi nữa. Cuối cùng tôi không kiềm chế được và hỏi cô ấy, rốt cuộc bạn là ai? Vì sao mỗi ngày lại làm canh gà cho tôi? Bạn đoán vợ tôi trả lời thế nào? Cô ấy lại phủ nhận đã làm điều đó, còn bảo tôi bị điên. Lúc đó tôi thực sự rất tức giận. Tôi lập tức lấy điện thoại ra, đưa cho cô ấy xem những video tôi quay gần đây. Nhưng điều kỳ lạ là, những video về vợ tôi mà tôi quay lại biến mất hết. Tôi không hiểu chuyện gì đang xảy ra, giải thích duy nhất là vợ tôi đã âm thầm xóa chúng. Vì vậy tôi bắt đầu lắp đặt camera trong phòng. Tôi muốn xem người vợ giả này rốt cuộc mỗi ngày làm gì. Nhưng không ngờ là sau đó tôi phát hiện ra rằng vợ tôi thực sự là... Kể đến đây, ánh mắt bệnh nhân bắt đầu lộ vẻ sợ hãi cực độ. Anh ấy đến rồi, nhớ rằng năm 2012 là thật. Anh ấy đến rồi, nhớ rằng năm 2012 là thật. Thế giới này là giả. Bạn làm sao mà đến được đây? Đừng uống thuốc, sự thật sẽ lộ ra.
Tôi không biết vì sao anh ấy lại đột nhiên thay đổi, trở nên xúc động như vậy, nhưng rất nhanh, một số nhân viên mặc đồng phục đã lao vào, tiêm cho bệnh nhân một liều thuốc an thần. Dù tôi phản đối mạnh mẽ, họ vẫn ép đưa bệnh nhân đi. Tôi nhận ra những người đó có lẽ là bảo vệ của bệnh viện tâm thần. Sau khi số lượng bệnh nhân tăng lên, số lượng bảo vệ cũng ngày càng nhiều. Câu chuyện đến đây, chắc các bạn nghĩ rằng những gì bệnh nhân nói, dù kỳ lạ, vẫn phù hợp với lời tự thuật của bệnh nhân tâm thần. Đúng vậy, nếu không phải sau những khám phá sau này, tôi và các bạn đang xem màn hình này có lẽ mãi mãi sẽ bị lừa bởi sự giả dối. Khoảng 3 ngày sau, tôi tình cờ lại tìm thấy hồ sơ của bệnh nhân đó và thấy quá trình anh ta bị bắt. Bệnh nhân này sau 1 tháng giết người, bắt đầu đi lại trên phố. Anh ta thường xuyên mang theo một biển hiệu lớn. Trên đó ghi thế giới này là giả, chúng ta đều là giả. Ban đầu mọi người chỉ coi anh ta là một người tâm thần. Tuy nhiên, sau đó anh ta lại kéo theo một số người đi tự sát. Điều này đã thu hút sự chú ý của cảnh sát. Cảnh sát trong quá trình điều tra đã tình cờ phát hiện thi thể của vợ anh ta trong nhà. Sau khi bệnh nhân bị phát hiện có bệnh tâm thần nặng, anh ta đã được đưa đến đây. Dĩ nhiên điều này cũng chẳng có thời gian bệnh nhân nhập viện đã thu hút sự chú ý của tôi. Ngày 21 tháng 12 năm 2012. Nếu bạn nào hơi quan tâm đến khoa học viễn tưởng, chắc hẳn bạn sẽ biết rằng ngày này là ngày tận thế theo lịch Măng. Liệu đây có phải là trùng hợp không? Không biết tại sao, nhưng vào lúc đó, tôi đột nhiên cảm thấy đầu rất đau. Có lẽ là từ năm 2012, khi tôi đi trượt tuyết ở Canyon Mountain, đầu tôi đã vô tình đập vào đá. Và từ đó bị ảnh hưởng. Sau năm 2012, nhiều chuyện tôi không còn nhớ rõ nữa. Lúc đó tôi lấy thuốc mang theo bên người, định uống một viên. Nhưng không hiểu sao, đột nhiên tôi lại nghĩ đến câu nói của bệnh nhân. Câu nói ấy, uống thuốc sẽ giúp phát hiện sự thật. Và chính câu nói ấy đã mở ra cánh cửa cho tôi để khám phá sự thật. Sau đó là câu chuyện của tôi. Trước khi câu chuyện chính thức bắt đầu, các bạn trước màn hình hãy nhớ lại kỹ nhé. Năm 2012, có phải bạn đã gặp phải một tai nạn nghiêm trọng nào không? Nếu có, thì chứng tỏ bạn đã gặp phải tình huống giống như tôi. Đây là một phần trong cuốn nhật ký đó. Phần tiếp theo của nhật ký là những ghi chép về chính tác giả của nó. Đó cũng chính là phần cao trào của toàn bộ câu chuyện. Nhưng thật sự rất tiếc, khi tôi đang ngồi ở đây làm video, tôi đã bị một số người ép uống thuốc. Vì vậy, tôi không nhớ rõ nội dung phía sau nữa. Nhưng tôi tin rằng một ngày nào đó tôi sẽ nhớ lại tất cả. Chờ đến ngày đó, các bạn trước màn hình sẽ hiểu được những bí mật tối tăm nhất của thế giới này.